Khu vực này là khu vực nào mà toàn nghe mùi nước mắm không ấy? Cảnh quay buổi chiều đẹp các bạn ha. Vâng, xin chào tất cả các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn của kênh Năm Chất Vlog yêu quý. Hôm nay mình sẽ mời các bạn cùng trải nghiệm một chuyến đi phượt từ Ninh Thuận đến Bình Thuận bằng con đường quốc lộ 1A các bạn nhé. Đồng thời mình sẽ chia sẻ một ít kinh nghiệm đi phượt đường dài cho các bạn để các bạn tham khảo trước khi lên đường nhé. Nào, chúng ta cùng bắt đầu. Hôm nay thì chúng ta tiếp tục hành trình đi phượt từ Ninh Thuận đến Bình Thuận các bạn nhé. Bây giờ là khoảng 1 giờ chiều rồi các bạn ơi. Chúng ta sẽ xuất phát từ khu phố 1 Phan Rang Tháp Chàm, đi thẳng một mạch tới Bình Thuận bằng con đường quốc lộ 1A các bạn nhé. Tốc độ hiện tại của gia đình mình đi đó là khoảng 60 km/h. Nhưng để rút ngắn video thì mình xin phép các bạn sẽ tua nhanh một chút các bạn nha. Các bạn thông cảm nha. Bây giờ là theo như dự báo ở trên bản đồ á, là hơn 2 tiếng, gần 3 tiếng rồi các bạn ơi. Đang trên đường tới Bình Thuận đây. Gửi ghé vào phía này. Đây là đang ở quốc lộ 1A nghe các bạn. Địa phận này là của Ninh Thuận hay Bình Thuận nhỉ ta? Nêu có từ Bình Thuận hay Ninh Thuận gì không? Giờ là ngày mùng 1 Tết. Mình sẽ đi cho đến ngày chiều mùng 5 Tết về. Hai vợ chồng cầm 14 triệu có đủ không? Hy vọng là đủ. Từ Đà Lạt xuống Phan Rang tụi mình đi qua quốc lộ 20 là qua đèo sông Pha, đèo Hoàng Mục, và đi xuống Bình Thuận, rồi sau đó là sẽ tới Ninh Thuận rồi Nha Trang. Khi đi về á là tụi mình sẽ đi đường 27, quốc lộ 27, đèo Khánh Vĩnh á. Các bạn nhớ theo dõi nha. Đèo Hoàng Mục và đèo Khánh Vĩnh là hai con đèo khác nhau, cực kỳ đẹp, với những đường cua lắc léo nhỏ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi Năm Chất Vlog những ngày qua nhé. Trên đường từ Đà Lạt xuống Bình Thuận, mình có ghé qua Ninh Thuận và thăm cánh đồng lúa rất là đẹp các bạn ơi. Mình là dân Đà Lạt cho nên thấy cánh đồng lúa này rất là lạ lùng, rất là thích. Ở đây nghe mùi lúa nó thơm vậy đó. Đây là vợ tôi nè, tôi bé mèo, bé bầu. Đó. Khi chạy xe trên đường quốc lộ 1A các bạn phải để ý những điều sau. Thứ nhất, không được chạy gần xe lớn. Một là các bạn phải vượt trước, hai là đi phía sau thật xa, không được chạy sát bên cạnh. Tiếp theo là các bạn phải giữ khoảng cách với xe phía trước. Thứ ba là các bạn phải có tầm nhìn xa, không được nhìn gần. Và phải để ý những tuyến đường nhánh rẽ từ trong dân vào đường quốc lộ 1A rất nguy hiểm. Nếu có người rẽ vào đường quốc lộ 1A, các bạn sẽ phanh không kịp và té. Mà toàn nghe mùi nước mắm không ấy? Đọc thử cái địa chỉ ở đây cho mọi người nghe cái mèo. Khu vực này là khu vực gì mà toàn mùi nước mắm không ấy? Đi qua cái đoạn này là toàn mùi nước mắm các bạn ơi. Nước mắm siêu sạch này, nước mắm cá cơm này, nước mắm nhị này, nước mắm Quang Vinh, út trà nước mắm Hoa Phượng đủ. Toàn nước mắm luôn các bạn ơi. Đây là nước mắm à, khu vực nước mắm Cà Ná các bạn ơi. Đây là khu vực Cà Ná của Bình Thuận hay Ninh Thuận đây. Đọc từ Ninh Thuận này con. Cà Ná Ninh Thuận nha các bạn. Khu vực này là chuyên về nước mắm. Nếu các bạn có nhu cầu xay nước mắm, mua nước mắm tặng vợ, tặng bố mẹ thì tới khu vực Cà Ná này mà mua tặng nha. Đầu xuân mà tặng nước mắm là quanh năm là ngon luôn á. Tha hồ ăn luôn á. Chúng tôi đang trên đường hướng tới Bình Thuận. Mục tiêu của chúng tôi là tới Bình Thuận cái đã. Mới đi qua Ninh Thuận xong nhưng mà sẽ quay lại Ninh Thuận để rồi tới Nha Trang nữa. Rồi từ Nha Trang là theo quốc lộ 27 chúng tôi sẽ về Đà Lạt. Lúc đi xuống là chúng tôi đi theo đường quốc lộ 20B rồi. Quốc
tốc độ 20 rồi. Còn đi về là sẽ đi từ Nha Trang về tới Đà Lạt qua con đường Khánh Vĩnh. Đây là biển Cà Ná. Chúng tôi đã tới thấy biển rồi. Cậu có giơ tay nó thả tim rồi kìa. Cậu có thả tim rồi. Bon bon trên những chuyến xe, cảm thấy đó nó buồn phá không gian giam cầm ta trong nhiều vườn. Tôi đã thấy biển trước mặt rồi đó các bạn ơi. Biển Cà Ná rồi. Bây giờ là chúng tôi sẽ theo con đường biển này tới Bình Thuận, Phan Thiết. Tôi đến thăm em Bình Thuận em ơi. Đây là lần đầu tiên chúng tôi tới Bình Thuận này. Mà từ Bình Thuận về Sài Gòn rất là gần các bạn ơi. Tầm có 300 cây à. Bảo nào Bình Thuận đất lên giá. Bình Thuận có một loạt dự án đang đầu tư ở đó luôn. Hiện tại thì đang chạy phát triển cho nên gió mạnh quá nên nói các bạn có nghe không? Đây gió to lắm. Rồi mình bắt được vào cam ở biển Ninh Thuận cách đây khoảng tầm 1 tháng đó các bạn. Mình bắt con phơi cam ở biển đấy. Cũng vì gió to quá rồi mất núi điều khiển không được rồi mất sóng luôn. Bây giờ con phơi cam đó nó đang quay tôm cá ở dưới biển các bạn. Tuyến đường này đi qua biển, eo biển rất là đẹp các bạn ơi. Tôi đến thăm em biển của tôi đây, đi hướng bên này không thấy được biển nhiều, đi hướng bên kia được thấy được biển nhiều hơn các bạn ơi. Hướng bên này không thấy gì cả nhưng mà thèm lắm, thèm biển lắm. Nhìn là mê hồn luôn. Đó, biển đấy, biển đấy. Tôi thấy ngày ấy tìm đến đây, tôi thấy thành thang như mây trời dần dần cứ xa trời. Dọc đường phải nghỉ mấy lần rồi các bạn ơi. Cho xe nó nghỉ ngơi này, để cho người nghỉ này chứ. Còn đến 94 km để mới tới Bình Thuận các bạn ơi. Dừng lại nghỉ dọc đường chút này. Chào các bạn nhá. Hôm nay là mùng 1 Tết đấy. Đã làm một chuyến phượt 4 người trên một xe máy. Đà Lạt, Bình Thuận, Ninh Thuận, Nha Trang và một số đảo. Đây, đang ở địa phận của Ninh Thuận á. Đi qua khu này đẹp quá. Còn đến 94 km nữa mới tới. Mình mới đi qua Ninh Thuận xong. Về Bình Thuận xong rồi ngày mai ngày mốt quay về lại Ninh Thuận rồi xong rồi mới tới Nha Trang. Giờ định ra Ninh Thuận, Bình Thuận đi Mũi Né này, xong rồi đi ra đảo Phú Quý, rồi quay ngược lên một số đảo ở trên Nha Trang nữa. Bây giờ thấy có cây me dọc đường không? Chắc là hái me ăn cái đã. Tới đâu tới giờ đi hái me ăn cái đã các bạn ơi. Me này quá trời này. Vợ mình có thèm chua đấy các bạn ơi, vợ mình có bầu rồi sao? Để đi phượt xa thì các bạn phải chú ý những điều sau. Thứ nhất là đồ hành lý không được quá cồng kềnh. Các bạn phải để cho xe thật nhẹ nhàng, không được quá nặng nề. Lỗ thông gió của xe luôn luôn được thông thoáng, không được bít lại, sẽ làm nóng máy xe, hư xe dọc đường rất nguy hiểm. Tốt nhất là các bạn nên đi phượt từ 2 người trở lên, để trên đường đi có nhiều khi mình còn hỗ trợ cho nhau. Còn nếu như không có thì một người cũng chẳng sao các bạn ơi, cứ thoải mái mà đi thôi. Lúa xong rồi mới thành ra
hết rồi các bạn. Đây là hành, củ hành, trồng hành lá đó các bạn, và có thể là hành củ luôn. Hành ở Bình Thuận là nổi tiếng là ngon cực kỳ luôn các bạn, là đi khắp Việt Nam luôn đó. Đây họ đang trồng hành. Hành thì đòi hỏi về cái độ mỏng nước đó, cho nên là nước phải liên tục như thế này các bạn này. Không nhẹ như thế này cả ngày luôn hả ta? Nếu cả ngày như thế này thì khá là tốn nước nhỉ. Đây là vùng đất nắng gió Bình Thuận, thanh long, bắp, hành. Ở đây thì mình không thấy lúa nhiều đâu. Lúa chủ yếu là đồng bằng sông Cửu Long thôi, tại vì mỗi vùng đất có một loại nông nghiệp khác nhau. Ninh Thuận trái cây cực kỳ ngon các bạn. Ở đây khí hậu khắc nghiệt nhưng mà sản sinh ra những loại trái cây, hải sản ở biển cũng cực kỳ ngon luôn. Nói chung là thuộc dạng bậc nhất của Việt Nam á. Nói về hải sản thì bậc nhất Việt Nam rồi. Các bạn chú ý là trên đường đi các bạn đừng để hết xăng nghe các bạn. Luôn luôn nhìn đồng hồ xăng để kiểm tra mà đổ trước khi nó gần hết. 5 giờ rồi mà bạn chưa tới được Mũi Né luôn các bạn ơi. Mặt trời đã lên tới đó rồi các bạn ơi. Hiện tại thì gia đình mình vẫn đang trên đường tới Bình Thuận. Chưa tới được Mũi Né luôn. Đây là thành phố Phan Thiết rồi các bạn ơi. Tới thành phố Phan Thiết rồi các bạn ơi. Giờ Mũi Né đi đường nào các bạn ơi? Mũi Né đi đường nào ta? Thì hỏi họ thử coi, chắc là đường kia. Thì hỏi mấy người này thử coi. Đâu có, sao rồi họ bảo đường này mà ta? Em mới hỏi người trong đó ra đấy. Để em hỏi lại thử. Hiện tại thì mình, gia đình mình đang hỏi đường để ra Mũi Né các bạn ơi. Vẫn chưa biết đường ra Mũi Né. Anh ơi cho em hỏi đường đi Mũi Né là đường nào anh? À là cứ đi thẳng đường kia phải không anh? Dạ em cảm ơn anh nhá. Dạ dạ. Mọi người dân địa phương chắc là tự nhiên rồi. Ông kia thì đi đâu vậy trời? Mình đoán nó tại với cái biển nằm hướng bên này các bạn. Đây hướng này hướng đi Mũi Né các bạn này, các bạn thấy cái đường này đó. Đường này Mũi Né này đó. Đèn đỏ. Đường là đường Tôn Đức Thắng này, là theo đường Tôn Đức Thắng này các bạn đi ra này. Chị ơi cho em hỏi Mũi Né đi thẳng vào không chị? Đi thẳng là Mũi Né phải không chị? Dạ. Đi thẳng vào không chị? Dạ. Dạ. Phải rẽ hả? Dạ. Với cái bùng binh lớn nhất này các bạn này. Đó. Các bạn đi qua đường này thì coi mình coi đường này đường tên gì. Đường này phải không ta? Chị nói đường này phải không em? Đó đường đi ra Mũi Né này các bạn. Đường này đường Hùng Vương. Đường này đường Hùng Vương các bạn. Ôi hết xăng rồi.